Chào mừng thính giả đến với chương 10 của cuốn sách Mặt trái lấp đầy góc khuất. Chương 10: Hạn chế số 6: thiếu đam mê, tầm nhìn hoặc động cơ. Vài tháng trước, tôi nhận được điện thoại của David, một người bạn lâu năm. Khi chúng tôi chuẩn bị kết thúc cuộc trò chuyện thì anh ấy hỏi liệu tôi có thể dẫn cậu con trai Michael đi ăn trưa vào một ngày nào đấy và nói chuyện với cậu bé về tương lai của cậu được không? David chia sẻ rằng Michael đang lúng túng trong việc lựa chọn nghề nghiệp cũng như định hướng con đường tương lai của cậu. Tôi đã gặp Michael cách đây rất nhiều năm, vì vậy tôi cũng rất mong gặp lại cậu bé. Chúng tôi gặp nhau ở một nhà hàng địa phương. Như tất cả những chàng thanh niên đang tuổi lớn, Michael gọi gần như tất cả các món có trong thực đơn. Ở vào độ tuổi ấy, dường như số lượng là thứ quan trọng nhất. Thật vui khi thấy Michael ăn ngon miệng. Trong bữa ăn, Michael kể về những môn mà cậu đang theo học, nhưng cậu cũng nói với tôi là cậu chẳng hào hứng với bất kỳ môn nào trong số đó. Cho tới thời điểm này thì Michael đã tham dự đủ các khóa học theo đúng yêu cầu dành cho một sinh viên năm cuối, nhưng tất cả các môn học đều dàn trải và không tập trung vào bất cứ chuyên ngành nào. Vì thế mà cậu chưa kết thúc môn nào cả. Trong khi đó, Michael đang học năm thứ 5 và chỉ còn một năm nữa là đến kỳ thi tốt nghiệp. Tôi hỏi, thế các môn học gần đây của cháu thế nào rồi? Cháu đã bỏ vài môn trong học kỳ này vì cháu bị tụt lại phía sau, cậu trả lời. Hơn nữa, sau khi xem xét lại điều kiện để tốt nghiệp thì cháu mới biết là những môn cháu đã đăng ký học không giúp gì được cháu cả. Hiện tại thì cháu học bao nhiêu môn mỗi tuần và cháu đã bỏ những môn nào? Tôi hỏi tiếp. Câu trả lời của cậu bé làm tôi bật ngửa. Trước đây cháu học 15 môn, nhưng giờ thì cháu chỉ còn học có 3 thôi, vì nếu cháu thay đổi chuyên ngành thì cháu sẽ không cần học những môn kia nữa. Tôi không thể tin được, cậu bé đã bỏ đến 12 môn chỉ trong một học kỳ. Cậu đã đăng ký và đóng học phí cho những môn học mà cậu chẳng thèm kiểm tra xem liệu chúng có giúp ích gì cho chuyên ngành của cậu hay không. Tại sao Michael đóng học phí rồi lại không theo học? Câu trả lời thật đơn giản, bởi vì người khác trả tiền cho những môn học đó. Cha mẹ Michael là những người tốt bụng, họ kiếm tiền bằng chính sức lao động của mình. David có một công việc lương cao, nhưng anh phải thường xuyên đi công tác. Vợ của David cũng đi làm, và việc chồng hay đi vắng khiến cô bận rộn hơn với trách nhiệm gia đình. Khi hỏi thêm, tôi phát hiện ra nhiều chi tiết đáng chú ý. Michael dậy rất muộn vì cậu không phải đi làm và cũng không phải đến lớp. Cậu chỉ đi học có 3 giờ một tuần và cậu thường ngủ cho đến giờ ăn trưa. Một lối sống gay go đây, song ít nhất thì tôi cũng đánh giá cao sự thành thật của cậu. Chúng tôi xong bữa trưa và ngay sau đấy thì câu chuyện xoay sang chủ đề mà cậu bé muốn nói, sự nghiệp của cậu. Cháu cần tìm một việc gì đấy cho phép cháu làm việc vào lúc cháu muốn và với mức lương kha khá. Michael mở lời, cháu không muốn một công việc quá nhiều áp lực và cháu muốn có thời gian để giao du với bạn bè. Cháu không biết chắc là cháu muốn làm gì, nhưng đại thể cháu đang tìm kiếm loại công việc như thế. Theo bác thì cháu nên làm việc gì đây? Tôi nắm ngay lấy cơ hội này và đi vào việc chính. Tôi nghiêng người về phía cậu và bảo, Michael, cháu biết là công việc làm ăn của bác đang tiến triển rất tốt. Xem nào, bác có một công việc cho cháu, nhưng có lẽ cháu không thích đâu. Trong vài năm đầu thì công việc chẳng có gì khó khăn cả. Thật ra cháu có thể làm hầu như mọi việc mà cháu muốn, nhưng sau đó sẽ khó khăn hơn một chút. Ồ, nghe có vẻ hợp với cháu đấy. Công việc gì thế hả bác? Cậu bé ngồi thẳng dậy, không giấu được sự háo hức. Tôi chồm đến gần cậu bé đến nỗi cậu tưởng là tôi sắp hôn cậu. Bác nghĩ cháu nên cân nhắc công việc này. Là một người hiến tạng, trong vòng vài năm nữa bác sẽ già đi và có thể bác sẽ cần đến một quả tim mới. Còn cháu thì chẳng làm nên trò trống gì với quả tim khỏe mạnh của mình cả. Thế nên bác nghĩ rằng bác sẽ mua quả tim của cháu ngay từ bây giờ, để sau này khi cần đến thì bác sẽ có ngay. Cháu đang lãng phí cuộc đời mình, còn bác thì không. Vì thế bác sẽ có cơ hội hoàn tất những dự án quan trọng mà bác đang làm dở. Thế nào, cháu nghĩ sao? Chúng ta có thỏa thuận không? Nụ cười trên môi Michael tắt lịm và cậu bé nhìn tôi như thể vừa bị dội một gáo nước lạnh. Đó là sự thật lạnh lùng, khó nghe, nhưng đó là sự thật. Tôi lại vươn người ra trước, hai tay ghi lấy đầu cậu bé. Nhóc con,
Hiện cháu chẳng có tí giá trị nào bởi những gì cháu đang làm với bản thân. Tôi bảo, hãy thức tỉnh và đi làm một điều gì đấy xứng với tài năng của mình đi. Nhân tiện, đừng gọi bác đi ăn trưa nếu cháu vẫn chưa đi học đầy đủ trở lại. Cháu có tiềm năng đặc biệt, nhưng việc cháu đang lãng phí từng ngày quý giá lại là một sự xúc phạm đối với tài năng mà cháu được ban tặng. Hãy học hành cho tử tế vào và làm một việc gì đấy có ý nghĩa với cuộc đời mình, hoặc là hãy nhận lời đề nghị của bác. Tôi hôn lên trán cậu, rồi chúng tôi đứng dậy và cùng bước ra ngoài. 5 tháng trôi qua, và rồi tôi cũng nhận được điện thoại của Michael. Cậu đã tốt nghiệp và tham dự vài cuộc phỏng vấn xin việc. Cuối cùng, cậu được nhận vào một công ty có tiếng tăm, và hiện nay cậu làm việc rất tốt. Mỗi khi nhắc lại cuộc thương lượng giữa chúng tôi, Michael đều cười ngất, nhưng điều quan trọng là cậu đã hiểu ra vấn đề. Chắc do có gen di truyền từ ông nội, nên tôi cảm thấy rất khó hiểu khi thấy nhiều người đang lãng phí những tiềm năng họ đã được cuộc đời ban tặng. Trong nhiều năm qua, tôi đã chứng kiến cách một người bạn đối mặt với thử thách tinh thần nghiêm trọng. Dù tiền lương hàng tháng của anh nhận được rất ít ỏi, vậy mà lúc nào mọi người cũng thấy anh vui vẻ, yêu đời. Khi nghe anh nói về việc anh phụ giúp những người buôn bán tạp hóa, hay nghe anh kể về các khách hàng của anh, cũng như tên con cái của họ, bạn có cảm tưởng rằng anh đang thay đổi cả thế giới. Mà quả là anh đang thay đổi thế giới. Ngược lại, cũng có rất nhiều người không biết làm gì với những món quà mà cuộc đời đã ưu ái dành cho họ. Thường thì sẽ phải trải qua một biến cố lớn, một cơn khủng hoảng, hoặc một tình huống đe dọa cuộc sống thì họ mới nhận ra rằng thời gian đang vun vút trôi đi và mỗi ngày trong cuộc đời đều rất quý giá, không thể lãng phí. Betsy Nelson và Billie Jean King. Betsy Nelson đã được nhắc đến ở chương 2, đã gia nhập làng quần vợt chuyên nghiệp ở tuổi 19, và thời bấy giờ việc này là rất hiếm hoi. Còn Billie Jean King khi đó đã là một huyền thoại trong làng quần vợt, vừa hoàn tất sự nghiệp thi đấu đáng ngưỡng mộ của mình và được bình chọn là một trong những tay vợt xuất sắc nhất mọi thời đại. Sau nhiều năm giã từ sân bóng, Billie vẫn tiếp tục có những cống hiến quan trọng cho việc phát triển môn thể thao này. Vào năm 1975, Billie Jean đã mời Betsy đi du lịch với cô và tập luyện với các vận động viên hàng đầu trên thế giới. Betsy hết sức hồi hộp cô sẽ được thi đấu với những đối thủ giỏi nhất. Đây là cơ hội ngàn năm có một. Trong chuyến đi, một hôm Billie đến phòng Betsy và thẳng thắn hỏi cô có muốn trở thành vận động viên giỏi nhất không? Đương nhiên là bất cứ tay vợt trẻ nào cũng sẽ nói có. Betsy cũng vậy. Được, nhưng liệu cô có thực sự muốn chiến thắng không? Chắc chắn là tôi muốn. Cô muốn nhiều đến mức nào? Billie hỏi lại. Thật sự rất nhiều. Betsy trả lời có vẻ hơi yếu thế. Billie hỏi dồn dập hơn. Cô có muốn điều đó hơn tất cả mọi thứ không? Cô có thật sự muốn điều đó chứ? Cô có muốn nhiều hơn bất cứ điều gì trên đời này không? Cô có muốn nhiều hơn bất cứ thứ gì mà cô có thể nghĩ đến không? Cô có sẵn sàng hy sinh tất cả những gì cô có để giành chiến thắng không? Đến lúc này thì Betsy bắt đầu tự hỏi, không biết liệu cô có thực sự muốn giành hết chiến thắng thế không? Nhưng cô vẫn trả lời, chắc chắn rồi, tôi rất muốn điều đó. Mặc dù vậy, trong lòng cô đã nhận thấy rất rõ sự khác biệt giữa Billie Jean và bản thân mình. Giờ đây, cô thường bật cười mỗi lần nhớ lại cuộc trò chuyện, khiến cô thực sự choáng váng. Ngày hôm ấy, Betsy đã thấy một điều gì đấy mà rất ít người nhìn thấy, đó là niềm đam mê ở dạng tinh khiết nhất. Việc giành chiến thắng có ý nghĩa đối với Billie Jean nhiều hơn bất cứ người nào khác trong làng quần vợt nữ. Và thời ấy, Billie là bất khả chiến bại. Cô khơi nguồn cảm hứng cho các nữ vận động viên thể thao, khiến họ cảm thấy họ cũng có khả năng tỏa sáng và họ có giá trị hơn nhiều so với nhận thức của mọi người về thể thao nữ lúc bấy giờ. Billie Jean đang ở đỉnh cao của sự thành đạt và cả thế giới đang quan sát cô thắp sáng sân quần vợt quốc tế. Vào năm 1973, khoảng 50 triệu khán giả đã dán mắt vào màn hình TV trong suốt thời gian diễn ra trận đấu nổi tiếng mang tên Đấu trường của hai giới, nhằm giải đáp câu hỏi liệu phụ nữ có đủ khả năng cạnh tranh với nam giới hay không. Ngay cả những người thân thiết nhất của Billie cũng không nghĩ rằng cô có thể chiến thắng trong trận đấu lịch sử này. Nhưng Bob Burdick đã thách đố và cô nhất định phải giành chiến thắng để nữ giới được coi trọng. Chỉ sau 3 hiệp đấu, Billie Jean King đã đánh bại Bob Burdick. Phải mất nhiều năm,
Betsy mới hiểu được sức mạnh của niềm đam mê. Mục tiêu của Billy Graham không chỉ là giành chiến thắng trong các trận đấu, mà bằng tất cả tài năng của mình, Billy đang cố gắng tạo nguồn cảm hứng cho các tay vợt nữ và mở cho họ cánh cửa tiến vào thế giới thể thao chuyên nghiệp. Khi thi đấu với lòng hăng say, kết hợp với niềm vui sống trong hiện tại, cuộc sống của bạn sẽ tràn ngập niềm vui. Niềm đam mê và lòng hăng say chính là những đặc tính bất khả chiến bại. Bạn không thể hiểu hai đặc tính ấy trên hành trình vươn tới đỉnh cao. Niềm đam mê có thể được ví như ngọn lửa bên trong con người bạn. Đôi khi nó chỉ tạo ra cảm giác ấm áp đủ để bạn biết rằng nó đang hiện hữu, nhưng đôi khi ngọn lửa ấy phải được thổi bồng lên, tạo thành nguồn cảm hứng giúp bạn vượt lên chính mình và đến được nơi mà bạn thực sự muốn đến. Niềm đam mê và lòng hăng say có lẽ chính là hai yếu tố quyết định thành công trong cuộc sống. Hãy nhớ rằng nếu bạn không nung nấu ngọn lửa đam mê đó thì thế giới của bạn chỉ là một nơi nguội lạnh, nhàm chán. Ngọn lửa bên trong. Niềm đam mê và lòng hăng say chính là những đặc tính có thể học hỏi được. Trẻ con có thể được dạy dỗ để biết đam mê và nhờ đó mà chúng trở nên xuất sắc. Tuy nhiên, việc truyền lửa đam mê và lòng hăng say cho một người trưởng thành là việc rất khó khăn. Nếu bạn đã từng thuê mướn ai, bạn biết rằng họ có thể đi làm với một tâm thế sẵn sàng và sự tận tụy, hoặc họ cũng có thể đi làm chỉ đơn thuần cho xong việc. Khi người ta hỏi huấn luyện viên bóng đá vĩ đại Lưu Hốt làm thế nào mà ông có được các cầu thủ đầy nhiệt huyết như thế, Lưu trả lời, việc đó cũng không khó lắm, tôi chỉ cần loại ra những cầu thủ không có nhiệt huyết thôi. Tôi hoàn toàn tán thành quan điểm đó. Động lực, lòng hăng say, niềm đam mê và khao khát thành công được phát triển trong giai đoạn đầu của đời người. Bạn có thể nhìn thấy điều đó khi một đứa bé đang chơi bóng đá trên sân cỏ hoặc trong phòng học. Khi đứa bé ấy đang tiến hành một thí nghiệm nào đó, niềm say mê cũng hiện lên rõ nét trên khuôn mặt của một đứa bé đang chơi nhạc, vẽ tranh hoặc đang chăm chú thực hiện công việc mà chúng yêu thích. Niềm đam mê trong những tâm hồn trẻ thơ chính là một ngọn lửa nhỏ có thể sớm bị dập tắt, nhưng cũng có thể được thổi bùng lên. Chỉ cần có một người biết nhìn xa trông rộng, một người có thể nhìn xuyên thấu những gì đang hiển hiện trước mắt để phát hiện ra những viễn cảnh đầy hứa hẹn. Bạn có phải là người thiếu đam mê không? Hãy đánh dấu vào những biểu hiện nào dưới đây mà bạn cho rằng mình có, sau đó cộng lại và tự đánh giá bản thân theo thước đo bên dưới. 1. Mọi người thường nói rằng tôi là một người sống uể oải, hờ hững. 2. Trong công việc, tôi cần có người cùng làm với mình và đưa ra kỳ hạn cho mình. 3. Tôi thường làm việc tốt hơn khi có áp lực phải hoàn tất. Tôi không mấy nhiệt tình vào giai đoạn đầu của các dự án. 4. Tôi cho rằng những người làm việc chăm chỉ đã bỏ cơ hội thưởng thức cuộc sống. 5. Danh sách được xét thăng chức thường không có tên tôi. 6. Với tôi, việc chiều theo ý thích bản thân là rất quan trọng. 7. Chưa có ai nhận xét rằng tôi là người nhiệt tình và có đam mê. 8. Nếu được yêu cầu, tôi sẽ làm việc, nhưng tôi rất ít khi tự giác làm việc. 9. Tôi chủ yếu sử dụng thời gian làm việc để làm việc riêng. 10. Tôi không có kế hoạch tổng thể về những việc mình có thể làm và cũng không có định hướng rõ ràng cho tương lai. Hãy xem bản thân mình ít có khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu, hoặc nhiều khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu. Khi bạn thiếu đam mê. Khi trưởng thành, bạn muốn làm gì? Bạn đã bao giờ suy nghĩ về định hướng công việc của mình trong tương lai chưa? Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng một số người có khả năng giải quyết hầu hết công việc chỉ trong một thời gian ngắn, nhưng đây lại là một thử thách lớn đối với hầu hết mọi người. Nếu bạn thuộc nhóm thứ hai, thì tôi có một giải pháp cho bạn. Hãy tìm một công việc mà bạn thực sự yêu thích, một công việc mà bạn cảm thấy mình có nhiều khả năng thành công nhất. Trong bất kỳ công việc nào cũng tồn tại những mặt thuận lợi và không thuận lợi.
và sẽ không có một công việc nào vừa khít với yêu cầu của bạn. Vì vậy, hãy tập trung vào khía cạnh tích cực trong công việc bạn đang làm, tức là phần mà bạn có thể thật sự dành toàn tâm toàn ý cho nó và là phần khiến bạn cảm thấy hài lòng sau một ngày lao động vất vả. Như Mark Twain từng nói, bí quyết thành công là làm cho một công việc tẻ nhạt, khô khan trở thành hoạt động hấp dẫn, thú vị. Điểm nguy hiểm của hạn chế này là nó giới hạn hiệu quả công việc và kéo giảm mức độ thành công của bạn. Một người có nhiệt tình và lòng đam mê sẽ cống hiến hết mình cho công việc đang làm. Còn người không nhiệt tình thì luôn tìm cách trì hoãn, biện hộ cho sự chậm trễ của mình. Sự thật là nếu bạn cứ tiếp tục làm những việc mình đang làm, thì bạn vẫn chỉ nhận gì mình đang nhận được. Nói cách khác, nếu bạn không thay đổi chính mình thì cuộc sống của bạn sẽ mãi mãi dậm chân tại chỗ. Nếu bạn cảm thấy mỏi mệt vì phải làm việc với những người nhiệt tình, luôn hướng đến công việc, thì bạn hãy làm điều gì đó khác đi để chứng tỏ năng lực của mình. Nếu bạn bực mình vì không được cất nhắc, bạn có thể yêu cầu cấp trên cho biết lý do và tìm cách khắc phục. Nếu bạn không hoàn thành công việc đúng hạn vì một lý do nào đấy, thì hãy cam kết hoàn thành công việc sớm hơn vào những lần sau. Bạn có muốn biết một tính cách khiến mọi người thực sự tôn trọng và bị cuốn hút không? Đó là có đam mê. Hãy tìm một vài công việc mà bạn thấy hứng thú và hãy hỏi xin ý kiến phản hồi về năng suất làm việc của bạn, và hãy hoàn tất công việc trong thời hạn sớm nhất có thể. Biện pháp khắc phục. Đây là một số chỉ dẫn cơ bản mà bạn có thể áp dụng ngay để khắc phục hạn chế của mình. Các bước thực hiện sẽ được triển khai cụ thể ở chương 15. Tôi sẽ sắp xếp danh sách những việc cần làm theo thứ tự ưu tiên, bắt đầu từ những việc quan trọng nhất. Sau khi hoàn thành một công việc trong đó, tôi sẽ tự thưởng cho mình món quà nho nhỏ, ví dụ như nghỉ xả hơi vài phút, uống một chút gì đó, đi dạo một lát. Nếu là những công việc lớn, bạn hãy chia chúng ra thành các công việc nhỏ hơn và sau đó lần lượt thực hiện từng phần một. Nếu có thể, tôi sẽ nhờ một người nào đó kiểm tra sự tiến bộ của tôi cho đến khi tôi có thể tự quản lý chính mình. Tôi sẽ bắt tay vào công việc ngay. Tôi sẽ không tìm cách bào chữa như trước nữa. Nếu tôi không hoàn thành công việc đúng hạn, tôi sẽ nói: tôi xin lỗi vì đã để anh nghĩ rằng tôi chưa làm việc nghiêm túc. Tôi nhất định sẽ nỗ lực hơn vào lần sau. Và nếu tôi cảm thấy rằng tôi có thể bị trễ hạn, tôi sẽ thông báo với nhóm về tình trạng hiện tại và tham khảo ý kiến mọi người để tìm ra giải pháp đẩy nhanh tiến độ công việc. Tôi sẽ kiểm chứng sự lựa chọn nghề nghiệp của mình để đảm bảo rằng đây chính là công việc tôi thực sự đam mê. Tôi sẽ có nhiều cơ hội thành công hơn trong lĩnh vực liên quan đến thế mạnh của tôi. Tác động đến người đam mê. Người thiếu đam mê cũng có những ưu điểm như dễ dãi, thoải mái, không quan trọng hóa vấn đề. Vì vậy, bạn hãy sáng suốt nhìn nhận và luôn tác động đến những mặt tích cực của họ. Để tạo động lực cho những người thiếu đam mê, kém nhiệt tình, bạn hãy chia công việc ra những phần nhỏ có thể định lượng được và hãy tuyên dương họ mỗi khi họ hoàn thành một phần nhỏ đó, kèm theo những phần thưởng khích lệ. Hãy giúp họ cảm nhận sự thành công và động viên để họ muốn trải nghiệm cảm giác ấy thường xuyên hơn. Hãy thực tế khi khuyến khích ý thức tự giác của những người thiếu nhiệt tình trong công việc. Họ không hề hào hứng khi làm việc, vì vậy hãy đặt họ vào vị trí ít đòi hỏi sự tự giác, đồng thời đưa ra những kỳ vọng rõ ràng hơn. Hãy đưa ra những hướng dẫn hợp lý giúp họ làm việc năng suất hơn. Nói chung, bạn hãy kiên nhẫn khi cố gắng khơi gợi sức mạnh của họ. Quý thính giả thân mến, vừa rồi bạn đã cùng với kho sách nói.com.vn tìm hiểu được hạn chế số 6 ở chương số 10. Và tiếp ngay sau đây, bạn hãy cùng với kho sách nói.com.vn đến với chương 11 của cuốn sách. Chương 11. Hạn chế số 7. Chuyên quyền và độc đoán. Những người chuyên quyền độc đoán thường có khuynh hướng muốn kiểm soát mọi việc. Cá tính này không phải là vấn đề đáng ngại nếu nó không ảnh hưởng đến sự đóng góp của người khác.
tôi có dịp làm việc với một trường học ở Texas để giúp nâng cao chất lượng dạy và học của đội ngũ giáo viên và học sinh nơi đây. Nhờ vậy mà tôi quen biết cô hiệu trưởng Purissa. Khi chúng tôi vừa bắt đầu cuộc hội thảo, Purissa lên tiếng: "Tôi đang rất vội và không có thời gian cho những việc ngoài lề. Xin mời các anh chị nêu ý kiến ngay." Tôi chỉ yên lặng lắng nghe. Tôi biết tôi cần gì và tôi cũng biết cách thực hiện những điều đó. Vì thế chúng ta không cần thảo luận về biện pháp triển khai dự án này. Cô ấy nói tiếp: "Chúng ta cần bàn bạc để sắp xếp lại các thông tin." Một trong các đồng nghiệp của tôi lên tiếng: "Tôi muốn chia sẻ với cô những gì chúng tôi đã thực hiện ở nơi khác. Chúng tôi có rất nhiều kinh nghiệm với những trường học giống như trường của cô và có thể giúp cô tiết kiệm đáng kể cả tiền bạc lẫn công sức bằng chỉ một vài thay đổi đơn giản mà thôi." "Tất cả những điều đó tôi đều rất tốt," cô ấy đáp, "nhưng tôi biết rõ mình muốn gì, vì thế hãy bỏ qua phần ấy đi." Cuộc họp kéo dài khoảng 20 phút. Trong đó cô Chirisa lần lượt điểm qua từng vấn đề trong nội dung thảo luận và đặt ra một số câu hỏi cho đội ngũ nhân viên của mình. Một số nhân viên đưa ra các tài liệu liên quan, nhưng cô nhanh chóng gạt đi mà không cần bàn luận gì thêm. Chirisa là kiểu người xem mình là quan trọng nhất và chỉ quan tâm đến kế hoạch do chính cô đề xuất. Ngay khi hoàn tất phần việc đó, cô lập tức bỏ đi. Chúng tôi tiếp tục thảo luận một vài vấn đề nữa và rõ ràng là nhân viên của cô tỏ ra không được thoải mái. Tôi hiểu, bởi chính nhóm của tôi cũng thường xuyên tham gia các dự án đang ở trong thời điểm quá độ với rất nhiều áp lực. Nhưng áp lực không phải là lý do biện hộ cho thái độ ứng xử kém. Chúng tôi là các chuyên gia đang cố gắng thực hiện quy trình làm việc của mình và chúng tôi biết rõ hơn cô ấy về cách làm để giúp cô ấy đạt được các mục tiêu của mình. Nhưng cô ấy không bao giờ biết điều đó trừ khi cô chịu dành thời gian để lắng nghe chúng tôi. Tôi hỏi các nhân viên của cô: "Các bạn có cảm thấy là nên cộng tác với chúng tôi trong chương trình này nhằm tránh tình trạng lãng phí tiền bạc một cách vô ích không?" Tất cả đều đồng ý. Thế rồi mọi người tiếp tục thảo luận trong bầu không khí cởi mở. Thời gian trôi nhanh, ai nấy đều hài lòng với khoản tiền sẽ tiết kiệm được và quan trọng hơn là sẽ có nhiều học sinh giỏi hơn. Vài ngày sau, cô Chirisa gọi điện thông báo với chúng tôi về các kế hoạch của cô và cả cách triển khai. Khi tôi hỏi liệu cô có kiểm tra lại những công việc mà các nhân viên của cô đã làm hay chưa, cô đáp: "Tôi không có thời gian, nhưng tôi biết tôi muốn gì, vì vậy chúng ta hãy cứ nhất trí cách thực hiện đi đã." Tôi không mấy ngạc nhiên trước câu trả lời của Chirisa, nhưng quả là tôi rất thất vọng. Vài tháng sau, tôi đã đến gặp Chirisa và nhóm làm việc của cô. Chúng tôi cùng thông qua các dữ liệu về sự phát triển cá nhân mà chúng tôi đã thu thập trên từng nhân viên cấp cao của cô. Mục tiêu là nhằm giúp họ cải thiện năng lực của mình, cả về nghề nghiệp lẫn cuộc sống cá nhân. Tất cả mọi người đều hào hứng khi nhận được thông tin về mình. Nhưng ngay khi bản phân tích vừa được phát ra thì Chirisa đứng dậy. Cô thông báo rằng cô bận việc và rằng cô sẽ trở lại sau vài tiếng đồng hồ nữa. Ngày hôm đó, Chirisa đã không quay về. Một tuần sau, tôi gọi điện cho cô và đề nghị đến văn phòng để gặp riêng và cùng xem qua dữ liệu của cô. Đến lúc đó cô mới nói cho tôi biết kế hoạch của mình. Tôi để họ hoàn tất quy trình này, nhưng tôi không muốn mất thời gian cho chương trình phát triển cá nhân. Tôi trả thù lao cho anh để cải thiện họ, và chỉ vậy thôi. Tôi không ngạc nhiên khi chỉ trong vòng vài tháng tiếp theo, hầu hết các nhân viên của cô đều lần lượt ra đi tìm công việc mới. Và một năm sau, tôi được biết cô Chirisa đã không còn làm hiệu trưởng tại ngôi trường cũ mà chuyển sang làm cố vấn cho các quận khác. Điều này thật đáng buồn, nhưng lại là sự thật. Thói quen lấn át người khác. Thật khó có thể tìm được tiếng nói chung với những người có thói quen lấn át người khác. Đáng buồn là họ luôn cho rằng họ đúng và giành quyền quyết định mọi việc. Họ tranh cãi với mọi người và họ thường đàn áp những người không chịu khuất phục theo ý họ muốn. Trong cuộc sống hôn nhân, những người này cũng rất khó hòa hợp thực sự với bạn đời và những người thân trong gia đình. Có thể các luận điểm và phương pháp làm việc của họ mang lại những hiệu quả nhất định, nhưng cách ứng xử của họ với người khác thật đáng chê trách. Để khẳng định cái tôi của mình, họ vô tình trở thành kẻ hay bắt nạt người khác. Họ dễ dàng đánh mất các mối quan hệ vì họ không quan tâm đến người khác. Nếu là nhà quản lý, họ sẽ liên tục phải đối mặt với tình trạng nhân viên bỏ việc, vì hiếm có ai muốn làm việc dưới quyền một vị sếp độc đoán và chuyên quyền.
Sự lấn át ở mức độ cân bằng vừa đủ để biết cương nhu đúng lúc là dấu hiệu của một nhà lãnh đạo hiệu quả. Một người lãnh đạo giỏi sẽ khuyến khích nhân viên đạt được mục tiêu lớn lao chung mà không cần áp đặt, chèn ép hay lấn lướt. Họ đủ sáng suốt để biết rằng sự đè nén quá mức sẽ dẫn tới sự phản kháng. Thật may mắn nếu bạn có những cộng sự dám thẳng thắn chỉ ra những thiếu sót của bạn. Hãy để họ lên tiếng, bạn cần những con người như thế. Bạn có phải là người độc đoán không? Hãy đánh dấu vào những biểu hiện nào dưới đây mà bạn cho rằng mình có, sau đó cộng lại và tự đánh giá bản thân theo thước đo bên dưới. 1. Tôi thường cướp lời người khác. 2. Khi tôi không đồng tình với quan điểm của người khác, tôi thường cắt ngang câu chuyện để sửa lưng họ. 3. Tôi cảm thấy thoải mái khi lãnh đạo một nhóm bằng cách chủ động nắm quyền kiểm soát. 4. Ý chí mạnh mẽ giúp tôi gặt hái được nhiều thành công hơn người khác. 5. Tôi thấy thoải mái với những cuộc thảo luận căng thẳng. 6. Trong lúc người khác nói, tôi nghĩ đến những điều mà tôi sẽ nói ngay sau đó và tìm cơ hội để thuyết phục họ thuận theo quan điểm của mình. 7. Tôi hay khiêu khích và thậm chí là rất ương ngạnh, nhưng thường thì tôi đúng. 8. Nếu tôi giữ vị trí lãnh đạo, tôi không thích người khác xen ngang vào việc của tôi. Mọi người nên giữ đúng vai trò của mình. 9. Người ta bảo rằng tôi rất độc đoán, nhưng chỉ là tôi có quan điểm mạnh mẽ thôi. 10. Những người yếu đuối không nên giữ vị trí lãnh đạo. Sau khi cộng lại, bạn tự đánh giá bản thân mình theo thang bậc. Mình ít có khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu, hoặc là mình nhiều khả năng có đặc điểm trên là bao nhiêu. Khi bạn chuyên quyền độc đoán, có thể bạn đang nghĩ liệu hạn chế này có thực sự lớn đến thế không? Liệu có gì bất ổn khi tôi ở vị thế lãnh đạo? Biết đâu mọi người thích tính cách của tôi thì sao? Dù tôi đã trở nên quyết đoán hơn trước, liệu tôi có nhất thiết phải được mọi người ủng hộ không? Nếu tôi đã biết chắc rằng lựa chọn của tôi là tốt nhất. Bạn có để ý thấy điểm chung của tất cả những câu hỏi trên là gì không? Tất cả những câu hỏi ấy đều là về bạn, xoay quanh tính cách của bạn. Mà khi nói đến hạn chế này, bài học lớn nhất bạn cần rút ra, đừng nên lấy mình làm trung tâm. Mọi người thường không thể hiện thái độ gì khi bạn lấn lướt hay chèn ép họ. Họ chỉ nói lên điều đó bằng cách xây dựng những mối quan hệ khác, tìm những cơ hội khác, thậm chí có những tổn thương không bao giờ được nói ra. Hầu hết những người mà bạn tranh cãi hoặc những người mà bạn cho rằng hay khiêu khích đều có một điểm chung là họ đều giống bạn. Nhưng hãy nhớ rằng mục tiêu của chúng ta là giữ lấy sức mạnh và ý chí vốn có mà không trở nên thụ động hay nhún nhường. Thay vì là một nhà lãnh đạo chuyên điều khiển những nhân viên chỉ biết răm rắp phục tùng mệnh lệnh, hãy là một nhà lãnh đạo chuyên đào tạo thế hệ lãnh đạo tiếp theo. Biện pháp khắc phục. Đây là một số chỉ dẫn cơ bản mà bạn có thể áp dụng ngay để khắc phục hạn chế của mình. Các bước thực hiện sẽ được triển khai cụ thể ở chương 15. Tôi sẽ lùi lại một chút để tương tác với nhóm nhiều hơn. Nếu tôi có ý kiến về một vấn đề nào đó, tôi sẽ chờ một chút để xem liệu có ai nêu ý kiến tương tự không. Thay vì áp đặt quan điểm của mình, tôi sẽ hỏi những người khác về quan điểm của họ bằng cách nói những câu như: anh cứ nói đi, tôi đang sẵn sàng nghe đây. Tôi sẽ tránh ngắt lời người khác, nên nhờ một người nào đó nhắc nhở mỗi khi bạn tỏ thái độ chuyên quyền hay độc đoán. Tôi sẽ bắt đầu tham dự nhiều hơn vào các cuộc trò chuyện bằng cách hỏi: câu trả lời của tôi có làm anh thỏa mãn không? Hoặc anh có ý kiến gì về việc này? Việc giao tiếp không chỉ đơn thuần là trao đổi vài thông tin xã giao, vì thế tôi sẽ cố gắng lôi cuốn người khác tham gia vào cuộc trò chuyện nhiều hơn. Tôi sẽ cố gắng để những người xung quanh đồng thuận với mình, để tránh bị cho là người hay khiêu khích. Tôi sẽ ý thức hơn về khuynh hướng thích nắm quyền và sẽ học cách lùi lại để quan sát nhiều hơn. Tôi sẽ tránh đưa ra quyết định một cách quá rạch ròi và sẽ cố gắng hiểu cảm giác của mọi người về quyết định ấy, thay vì chỉ nghĩ về các sự kiện liên quan. Tôi sẽ cố gắng để nhận được nhiều phản hồi về mình. Ví dụ, cuối mỗi buổi họp, tôi sẽ hỏi một người nào đó: liệu ứng xử của tôi trong cuộc họp có phù hợp không? Mọi người có hài lòng với thái độ của tôi không? Hoặc tôi cũng có thể hỏi một ai đó mà tôi thường cộng tác: anh có cảm thấy đôi khi tôi hơi chuyên quyền không? Liệu tôi có quản lý anh quá chặt chẽ không?
Hãy nhờ một người nào đấy cho bạn phản hồi mỗi tuần một lần dựa trên những câu hỏi cụ thể như thế. Tác động đến người độc đoán. Người chuyên quyền độc đoán cũng có những ưu điểm như ý chí mạnh mẽ, tính quyết đoán, khả năng lãnh đạo. Vì vậy, bạn hãy sáng suốt nhìn nhận và luôn tác động đến những mặt tích cực của họ. Hãy đưa ra những câu hỏi về ý nghĩ và cảm xúc của người có tính cách này. Hãy nói những điều đại loại như: quan điểm của anh thực sự rất quan trọng đối với tôi. Anh hãy cho tôi biết thêm chút nữa đi. Để nhấn mạnh rằng bạn đánh giá cao tầm nhìn của họ. Nếu cảm thấy mình bị lấn át hoặc bị chèn ép, bạn nên thẳng thắn nói cho họ biết điều đó. Hãy để họ biết rằng bạn muốn lắng nghe họ, nhưng bạn cũng muốn họ tôn trọng và lắng nghe bạn. Hãy đưa ra những yêu cầu rõ ràng khi làm việc với những người quá lấn át. Ví dụ, khi bắt đầu cuộc họp, bạn tuyên bố: chúng ta có 1 giờ để thảo luận và đây là những chủ đề mà chúng ta sẽ cần bàn qua. Lời tuyên bố trên sẽ giúp bạn khẳng định quyền làm chủ cuộc họp của mình, đồng thời ngầm báo cho họ biết rằng nếu họ có những phản ứng quá khích, bạn sẽ sẵn sàng can thiệp. Quý thính giả thân mến, vậy là bạn đã cùng với Kho Sách Nói đi hết được chương 10 và chương 11 của cuốn sách này rồi. Ở chương 10 và chương 11, tác giả đã giúp chúng ta nhận ra được những hạn chế số 6 và số 7, đó là thiếu đam mê, tầm nhìn, động cơ và chuyên quyền độc đáo. Nếu như bạn có những hạn chế này thì cũng đừng lo lắng nhé, bởi giờ đây tác giả của cuốn sách đã giúp chúng ta các biện pháp khắc phục hạn chế này rồi. Kho Sách Nói xin chân thành cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý thính giả. Xin mời quý thính giả tiếp tục đến với phần tiếp theo của cuốn sách.